Chào anh em thợ máy và các bạn nhé. Hôm nay lại tiếp tục cái vấn đề về máy trên chiếc xe zin Thái này các bạn nhé. Lý do tại sao mà tôi lại tháo hết ra như thế này. Đây là máy đây. Thì trong clip này tôi sẽ chia sẻ cho các bạn cái vấn đề về nguyên nhân tại sao lại phải tháo như thế này các bạn nhé. Mời các bạn chú ý theo dõi video. Thì đây là toàn bộ cái phụ kiện ở trong máy các bạn nhé. Tôi đã tháo ra như thế này rồi. Tôi sẽ chia sẻ với các bạn cái vấn đề về biên trước các bạn nhé. Vấn đề đầu tiên là cái cục biên này các bạn nhé. Cục biên này tôi tháo hết ra đây, tận cùng sâu trong máy. Thì nguyên nhân mà tôi tháo hết ra như thế này là chiếc xe này đang đi nó bị cạn dầu gạt nhớt các bạn nhé. Quên không đủ dầu nhớt cho nên là nó hỏng hết rồi. Tất cả mọi thứ đây là hỏng hết rồi. Thì cái biên cái này nhá, các bạn chú ý vào đây này. Đây là cái cục biên, thì các bạn phải làm là các bạn phải thay tay biên mới này. Thứ hai là đôi bi cơ, các bạn phải thay các bạn nhé. Thay đôi bi cơ này và các bạn thay tay biên này. Và đây là cái áp dọ biên, các bạn phải thay mới hết. Và cái chốt này nữa các bạn phải thay. Đây là vấn đề về cái cục này. Như vậy các bạn nhá. Tiếp theo đến cái phần côn này các bạn nhé. Đây là cái phần côn sau. Phần côn sau thì các bạn phải thay cái gì? Thì đây nó có 1 2 3 4 cái lá côn. Lá côn là các bạn phải thay nhé. Còn cái lá sắt các bạn kiểm tra còn ok thì các bạn để nguyên. Đây, đây là cái lá sắt các bạn nhé. Lá sắt này kiểm tra trong xe này thì tôi thấy là lá sắt ok thì tôi để nguyên lá sắt. Còn đây là lá côn bị cháy rồi các bạn nhé, cạn nhớt bị cháy đen rồi thì lá côn này không giữ được là phải thay. Đúng chưa? Đây là phần côn sau. Đấy, tôi lại để ra đây một chút chia sẻ cho các bạn từng phần một các bạn nhá, xem xử lý nó như thế nào, xem xe của các bạn có bị cái kiểu như thế này không các bạn nhá. Còn đây là cái côn trước, đây là côn trước này, các bạn kiểm tra ba cái văng này, 1 2 3, các bạn xem nó còn dùng được thì các bạn giữ lại, còn không dùng được các bạn phải thay ba cái văng này, ba cái văng này nhá các bạn nhá. Còn cái đế này không phải thay, đế này thì không hỏng được, thay ba cái văng này. Trên xe này thì phải thay nhá các bạn nhé. Đây là phần văng. Còn đây là cái chuông côn các bạn nhé, chuông côn của xe bị cạn nhớt đây. Quay đây nhìn rõ. Đây các bạn nhìn, các bạn có nhìn thấy gân đây không ạ? Đây gân này. Cái chuông này là các bạn phải đi tiện lại nhé, tiện lại bên trong này cho nó nhẫn, tiện thật nhẫn thì xe chạy mới ok được. Đấy, đây chuông này là phải tiện. Còn kiểm tra cái phần bánh răng này là vẫn ok các bạn nhé. Bánh răng này vẫn ok thì cái chuông này để nguyên giữ lại được, và chúng ta chỉ cần tiện cái chỗ là mặt trong này thôi. Đấy là phần côn là xong các bạn nhá. Để ở đây. Tiếp theo là đến phần hơi. Phần hơi này các bạn nhá, quay đây nhìn đây. Đây cái phần hơi bên trong này nó bị xước, cái lòng này rồi các bạn nhá. Nó bị xước lòng như thế rồi là các bạn phải mang củ hơi này đi doa và thay quả piston mới. Đây là tôi chỉ lau sạch, tôi kiểm tra thôi, kiểm tra thấy nó không ổn thì là phải thay, các bạn phải doa cái lòng này mới lên này, sau đó các bạn thay piston mới và xếp măng mới. Đấy là cái phần hơi. Còn cái cục này là không phải thay nhá các bạn nhé. Nhiều bạn mà mang cái cục này đi mua cục mới thay của zin Thái, cục này nó đã vài triệu rồi các bạn nhá. Riêng cái cục này vài triệu đấy, không ít tiền đâu, chúng ta có thể làm lại được. Đấy là phần hơi. Tiếp theo nữa là cái phần đầu bò này nhé các bạn nhé. Đầu bò các bạn chờ một chút, tôi tháo nó ra. Đây là cái đầu bò nhé các bạn nhé.
đầu bò thì tôi sẽ tháo ra tôi kiểm tra luôn. Bây giờ tôi mới bắt đầu tháo này. Đây là phụ kiện bên trong đầu bò nha các bạn nha. Đây là cái trục cam của nó. Trục cam thì các bạn kiểm tra đôi bi. Đây một vòng bi và đây một vòng bi các bạn nhé. Hai vòng bi này là phải thay. Nó bị dơ rồi, bị cạn nhớt, nó không có dầu nhớt bôi trơn, nó hỏng rồi các bạn nhé. Hai vòng bi này hỏng rồi. Tiếp theo nữa là hai cò này các bạn nha. Hai cò này nó bị gợn này, các bạn nhìn cái mặt tiếp xúc này nó bị gợn. Mặt tiếp xúc này nó bị gợn này. Và các bạn để nguyên này nó vào nó sẽ kêu. Bây giờ các bạn phải mang cái cò này đi lên máy tiện nhá. Máy tiện, máy mài nhá. Các bạn mài qua đi thì vẫn chạy ok các bạn nha. Còn tiếp theo nữa là cái phần nấm đây, phần xúc tác đây. Nấm này ra các bạn nhé. Sẽ tháo hai cái nấm này ra kiểm tra. Cái lò xo như thế chỗ nắp trên này thì không mấy khi nó hỏng các bạn nhé. Xe chạy cạn nhớt nhưng cái này không hỏng. Cái này không bao giờ phải thay đâu. Để nguyên đây. Tôi kiểm tra cái nấm xả trước. Đây nha các bạn nhé. Nấm xả này không ok đâu các bạn nhé. Nấm xả này có vấn đề rồi. Không chạy được đâu. Đây nha các bạn nhé. Nấm xả này hỏng rồi, bỏ. Tiếp theo tôi sẽ tháo cái nấm này. Đây là cái phần nấm hút nhé các bạn nhé. Hai cái tháo như nhau thôi. Bạn nào chưa biết, các bạn chú ý một tí là các bạn sẽ tháo được. Không khó lắm. Tôi để đây cho gọn. Cái này cũng phải thay luôn rồi các bạn nhé. Hai cái này là phải thay mới. Đó là tất cả phụ kiện bên trong đầu bò tôi tháo ra như thế này rồi đây. Còn đây nó chỉ là cái vỏ thôi các bạn nhé. Cái vỏ này. Còn tất cả trong này là hầu như là thay gần hết. Và tiếp tục nữa các bạn để ý hai phớt này. Hai phớt này rất quan trọng các bạn nhé. Đây là hai phớt. Tôi tháo nốt này. Đây. Đây hai cái phớt vít này nha các bạn nhé. Hai cái này khi mà các bạn đã tháo phụ kiện bên trong đầu bò ra như thế này là cái này các bạn phải thay luôn, không bao giờ giữ lại được. Giữ lại là hỏng luôn, nắp vào khoái luôn các bạn nhé. Đấy là cái phần đầu bò. Tiếp theo chia sẻ với các bạn về cái phần vách. Đây, cái phần vách thì các bạn kiểm tra những cái gì? Các bạn tháo cái tổng bơm dầu này, các bạn kiểm tra xem bánh quay ok không nhá. Đây là đầu tiên. Thứ hai là đây nó có hai vòng bi. Hai vòng bi này thì thay luôn các bạn nhé. Các bạn đóng ra rất dễ thôi. Hai vòng bi này thay luôn. Đây, hai vòng bi này nó đã bị cạn nhớt rồi thì hai vòng bi này bỏ luôn. Gioăng này tôi cũng bỏ luôn nhé các bạn nhé. Gioăng này tôi sẽ thay gioăng mới hết. Đấy, cái phần vách này nó chỉ có thế thôi. Hai vòng bi, tổng bơm dầu. Và đây cũng rất là quan trọng các bạn, cái lưới lọc dầu. Cái này các bạn tháo ra, các bạn xịt cho sạch rồi lại lắp vào ok các bạn nhé. Đấy, phần vách là quay ra cái độ này. Cuối cùng chia sẻ với các bạn cái phần này nhé. Đây là bộ số. Đây con heo số này, đây là bộ số này. Đây con heo số. Tại sao tôi không nhấc ra? Bởi vì là cái bộ số này không mấy khi hỏng các bạn nhé. Kể cả xe cạn nhớt cũng không thể hỏng được cái bộ số này. Các bạn hiểu ý chưa? Cái bộ số này không bao giờ hỏng được. Cho nên tôi để nguyên nha các bạn nhé. Xe vẫn đang đi bình thường, nó chỉ cạn dầu nhớt là nó hỏng. Chứ còn số vẫn vào ok các bạn nhé, để nguyên. Và tiếp theo các bạn đẩy cái long đen này. Đây, cái long đen là chỗ này nhé. Các bạn tháo cái vách côn ra, các bạn phải để ý cái long đen này. Nhiều bạn là để mất cái long đen này nhé. Kiếm rất khó.
Đấy, quan trọng là cái vấn đề đấy là ok. Số là các bạn không làm sao các bạn để nguyên. Đấy là toàn bộ vấn đề về máy trên chiếc xe này các bạn nha, là cần phải thay sửa những cái gì tôi đã chia sẻ với các bạn rồi. Còn lắp ráp như thế nào thì trong kênh tôi cũng đã có nhiều clip hướng dẫn các bạn rồi các bạn nhá. Vừa rồi tôi chia sẻ với các bạn cái vấn đề về máy nhé. Bạn nào xem video vẫn còn chưa hiểu, mời các bạn vào bình luận các bạn nhé. Tôi sẽ trả lời cho các bạn mỗi khi rảnh rỗi. Hẹn gặp lại các bạn ở clip sau.